Hôm nay là đã được 4-5 ngày Ngọc chích vaccine xong. Ngọc chích hôm bữa từ ngày 20 tháng 8, hôm nay là 24 tháng 8 là cũng được 4-5 ngày rồi. Hôm nay Ngọc sẽ lên lại để Ngồi Ngọc chia sẻ cho cả nhà là cái quá trình mình đi chích vaccine đó thì mình sẽ cần chuẩn bị những cái gì. Rồi khi mà các bạn về nhà thì những cái gì nó xảy ra, có nghĩa là những cái có kích ứng hay là có cái hành gì cho mình không mọi người, thì hôm nay Ngọc sẽ chia sẻ cho mọi người ở đây nha. Thì cái loại vaccine của Ngọc được tiêm là loại Moderna. Thì Moderna thì là một cái loại vaccine của Mỹ mà hiện tại là cái kết quả bảo vệ của nó khá là cao. Ngọc thấy là như là cũng là gọi là tốt nhất ở trong các loại vaccine luôn á mọi người. Nhưng mà Ngọc kể không phải là Ngọc để Ngọc khoe mọi người là Ngọc được chích một cái dạng vaccine như vậy nha mọi người nha, mà là tại vì do là Ngọc là thuộc dạng là chồng Ngọc á, là người Pháp, công dân Pháp sống tại Việt Nam, cho nên là được Đại sứ quán Pháp sắp xếp cho đi chích cái vaccine đó. Và cái vaccine đó là do bên Pháp gửi về để hỗ trợ cho công dân Pháp tại Việt Nam. Thì Ngọc là vợ của chồng Ngọc đó, cho nên là Ngọc được hưởng theo luôn. Thì Ngọc chỉ cần Ngọc cầm theo cái giấy kết hôn á, Ngọc trình lên, Ngọc gửi mail á, thì người ta sẽ sắp lịch cho Ngọc tại bệnh viện Pháp Việt luôn. Thì Ngọc cũng biết trễ nhưng mà cũng may là Ngọc còn kịp với mọi người. Ngọc lúc mà Ngọc lên chích thì đã có những người mũi 2 rồi, Ngọc chích mũi 1 Ngọc vẫn còn kịp. Và những cái bạn nào là có kiểu như có chồng vợ gì đó là người nước ngoài sống tại Việt Nam thì mọi người hãy liên hệ với đại sứ quán của nước đó để mọi người xem là có hỗ trợ để tiêm vaccine không nha mọi người nha. Thì nó sẽ dễ dàng và nó sẽ nhẹ nhàng hơn là mình chờ ở Việt Nam để chích. Tại vì Việt Nam hiện tại là số lượng dân rất là đông và vaccine có hạn, cho nên là nhà nước sắp xếp lịch chích thì có thể đến mình lâu hơn đó mọi người. Và trong cái thời buổi bây giờ thì dịch nó rất là căng rồi, cho nên là cái vấn đề chích vaccine nó rất là quan trọng và cần thiết, gấp lắm luôn mọi người. Và cái quá trình mà chích trên đại sứ quán mà liên hệ với lại bệnh viện Pháp Việt đó, thì Ngọc cảm thấy Ngọc được may mắn rất là nhiều luôn. Tại vì đối với những cái bạn mà phải chích theo Việt Nam sắp xếp đó, thì mọi người ra ngoài xếp hàng đó, rất là đông, rất là dài và nhiều tiếng đồng hồ nắng non để các bạn có thể chích được một mũi vaccine. Và những thuốc thì nói chung thì sắp xếp thì có đợt thì sẽ là loại này, có đợt là sẽ là loại kia, chứ không có thể nào mà một cái loại của Mỹ được mọi người. Nhưng mà bây giờ là cấp bách rồi, cho nên là mọi người có vaccine nào thì mọi người cứ nên chích để nó bảo vệ được cái tính mạng của mình. Bị cái này nó bệnh vô rất là dễ lây lan và dính vô là cái khả năng mà khi mà các bạn phục hồi thì phải có sức đề kháng, còn mà không có sức đề kháng á, nhiễm rồi là rất là khó qua mọi người. Cho nên là có vaccine thì nó đỡ rất là nhiều, không có gây chuyển biến nặng á. Thì lúc mà mình chích tại đại sứ quán liên hệ với lại bệnh viện Pháp Việt á, thì Ngọc vô á, thì không có đông người lắm đâu, rất là ít người, có vài người thôi. Và cái gì làm cũng rất là nhanh luôn. Cái khâu điền giấy tờ xong rồi vô chích là mỗi người một phòng thôi, chích rất là nhanh và an toàn, không có bị tiếp xúc với ai nhiều đó mọi người. Cho nên mình rất là khỏe cái vấn đề đó. Rồi khi mà đi đường á thì Ngọc ra đường thì có chốt chặn, thì Ngọc lấy mail của bên đại sứ quán gửi cho Ngọc đó. Ngọc trình lên ra thì người ta sẽ cho Ngọc qua cổng. Nhưng mà Ngọc chạy tới cái khúc kia, cái xong có một cái anh cảnh sát giao thông rượt theo vợ chồng Ngọc. Lúc đó Ngọc hết hồn, Ngọc tưởng là chồng Ngọc chạy sai cái gì đó, Ngọc sợ đâu là tưởng đâu bị bắt cho chạy sai. Nhưng mà ảnh chạy lại, ảnh kêu dừng xe, ảnh kêu là đi đâu đó, tại vì thấy mình biển số xe khác mà lại tới cái vùng đó đó. Đây Ngọc từ quận 9 tới quận 7 rất là xa. Ảnh kêu là đi đâu đó, thì Ngọc mới lại giờ đi ngừa, ảnh kêu là đưa giấy tờ xem, thì mình sẽ trình cái mail đó ra, rồi ảnh sẽ coi passport này kia. Do đó thì ảnh cho đi, ảnh hướng dẫn đường nữa, rất là tận tâm mọi người. Thì khi chích đó thì người ta sẽ cho mình một cái cuốn cẩm nang như thế này để mọi người có thể xem được là cái loại vaccine của mình chuẩn bị chích. Ngọc còn quên Ngọc nói một điều này nữa, thì khi các bạn đi tiêm vaccine đó thì các bạn còn chuẩn bị những cái gì để bảo vệ mình. Thì thật ra mọi người, Ngọc chích ở đây thì Ngọc đã biết là
cái lượng người chích sẽ không có đông, tại vì cái công dân Pháp mà sống tại Việt Nam á sẽ không có, cũng được chứ không có nhiều lắm, mọi người thì chích có thể vài chục người thôi. Nhưng mà khi các bạn chích tại Việt Nam, cộng đồng Việt Nam thì có thể là tới mấy trăm người mà xếp hàng rất là dài, tại vì em Ngọc đã đi chích và đợi hàng tới 4-5 tiếng luôn, rất là mệt. Và cái khả năng mà lây nhiễm chéo trong cái lúc mà tiêm vaccine cũng rất là sợ luôn nha mọi người nha. Mọi người để ý cái vấn đề này. Thì khi các bạn mà đi chích vaccine á, các bạn phải nhớ là cái khẩu trang các bạn phải đủ bảo vệ cho các bạn, như là phải kiếm một cái loại khẩu trang tốt, hoặc là khẩu trang vải cũng được, nhưng mà mình đeo mình phải giữ kín trong cái lỗ mũi, không có bị hở ở trên ở dưới nha mọi người nha. Và mình phải trang bị thêm một cái kính bảo hộ, có thể là các bạn đeo hết bảo vệ cái mặt luôn, hoặc là đeo cái kính mát bình thường thôi, nếu không có thì mình kiếm đỡ cái đó. Và các bạn phải đem theo một cái chai dung dịch rửa tay hiện nào cũng được, rửa tay sát khuẩn khô đó mọi người, để khi mà mình cầm nắm ở đâu, mình đụng ở đâu mà mình đụng ở đâu mà nhiều người đụng thì các bạn phải rửa ngay, để mà cái tay của mình nó đảm bảo sạch, không có bị đưa lên trên mắt, lên mũi này kia. Phải rửa tay nha mọi người nha. Và Ngọc đem theo một cái ống hút như thế này nữa, để tại vì dĩ nhiên là trong một cái buổi chích như vậy thì các bạn phải uống nước rất là nhiều, để cho cái cơ thể của mình nó có đủ sức á mọi người, để khi mà vaccine nó vô á, thì nó sẽ nhẹ hơn mọi người. Thì Ngọc đem cái ống hút này, Ngọc không dám mở khẩu trang ra Ngọc uống hết. Khi mà các bạn mở khẩu trang ra, các bạn uống cái bình nước vô á, thì nó phải rửa hết cái mặt ra luôn, rất là nguy hiểm. Cho nên Ngọc sẽ để cái ống hút Ngọc lọt vô trong cái khẩu trang dưới, Ngọc uống như thế này, không có mở khẩu trang luôn nha mọi người, để ý cái này nha. Rồi bên cạnh đó thì sáng đó thì mình phải ăn uống cho nó no nha mọi người nha, không được đi vội đi mà không ăn gì rồi lên tới đó chờ nữa là muốn xỉu, rồi vaccine vô đó là nó vật mọi người nữa, là rất là mệt luôn. Mọi người phải nhớ ăn uống đủ nha, và có thể cầm hờ theo một cái bánh gì đó bỏ trong giỏ đó mọi người, để mà nếu mà các bạn sắp xếp ăn được, đói quá thì các bạn có thể ăn ở đâu cưng mà ít người đó, mọi người có thể ăn đó. Thì Ngọc còn đem theo cái sủi C, sáng đó Ngọc còn uống một viên sủi C nữa mọi người. Buổi sáng trước khi chích Ngọc còn uống một viên sủi C nữa. Nó sủi các bạn mua hãng nào cũng được, rồi Ngọc bỏ vô trong túi luôn để có mệt mình có uống. Rồi cái hạ sốt Ngọc cũng có đem theo luôn, hạ sốt sủi này Ngọc cũng có đem theo luôn, để thì nếu như mình cứ bỏ theo cho mình cho mình cắt cứu, mình không có lo nhiều á. Với lại khi mà đi chích, các bạn phải giữ một cái tinh thần thoải mái, lạc quan, mình đừng có lo lắng quá. Lại khi lo lắng nhiều quá thì cái huyết áp của bạn cũng sẽ loạn xạ đó, thì người ta sẽ không có chích được. Cho nên là mọi người cứ giữ tinh thần lạc quan, bình tĩnh, mình nghĩ là mình may mắn, mình sắp được phải bảo vệ rồi, thì mọi người cứ vui vẻ và không có lo nhiều, cứ vô là chích thôi. Mình được chích rất là nhanh luôn, mình chưa có kịp suy nghĩ gì luôn mọi người. Khi mà vô trong á, cái xong làm giấy xong đi qua bên kia mà xong rồi vô trong phòng với một cái y tá, một người một phòng đó, xong rồi vô chích một phát, Ngọc chưa có kịp gì luôn mọi người, thì Ngọc đã xong rồi, xong Ngọc ra lại không có đau gì luôn mọi người nha. Thì ra lại thì Ngọc ngồi ấy, thì thường những người mà có bệnh nền thì ngồi lại nửa tiếng để theo dõi, còn người nào mà không có bệnh nền thì ngồi 15 phút là về rồi. Thì Ngọc ngồi có 15 phút là Ngọc về thôi. Thì về thì cái ngày đầu tiên á, thì Ngọc về thì lúc đó Ngọc sẽ vắt một cái ly nước cam lớn, Ngọc uống hết cái ly nước cam đó luôn, hai vợ chồng Ngọc luôn uống hết 2 cái ly nước cam đó. Xong rồi trưa là Ngọc phải ăn bồi bổ, mọi người nấu một cái nồi hầm thịt gà với xương gà đó, ăn với bún đó mọi người, cho nó có chất á, ăn đầy đủ vô đó. Xong rồi chiều Ngọc lại uống nước cam tiếp, uống nhiều nước vô nha mọi người nha, uống nhiều nước một ngày nha. Thì cái vaccine Moderna thì Ngọc sẽ nghe ở trong đây, thấy trong đây nói là nó sẽ ảnh hưởng tới cái cơ tim á mọi người, nó sẽ cái khả năng nó rất là thấp nha mọi người nha, nhưng mà nó sẽ dễ ảnh hưởng tới cái cơ tim, viêm cơ tim á. Cho nên là Ngọc cũng sợ với Ngọc cũng hay hồi hộp á mọi người. Ngọc về thì Ngọc cũng uống nước, Ngọc uống nhiều nước vô, rồi Ngọc cũng tập hít thở cho nó sâu hơn. Thì Ngọc kể cho nghe mọi người, cái tối đó thì Ngọc cũng chưa gì đâu, chỉ có ê cái chỗ tim tí xíu thôi. Thì tối đó ông chồng Ngọc á, ổng lại đau đầu tí xíu,
thì Ngọc đã đưa một cái viên sủi ép pha răng nha mọi người, bỏ vô nước đó, xong cho uống vô thì hết đau đầu, xong ổng ngủ ngon tới sáng luôn. Còn Ngọc á nha, Ngọc thì tối đó Ngọc chưa có bị gì đâu, cái tầm 11 giờ mấy thì chồng Ngọc đã ngủ rồi, thì lúc đó Ngọc lại bị kiểu như tim Ngọc nó đập loạn xạ luôn mọi người, nó đập rất là nhanh, kiểu như Ngọc đã bị suy nghĩ nhiều á. Ngọc sợ Ngọc bị suy nghĩ nhiều nó ảnh hưởng tới cái tim á, nó đập nhanh là nhanh, mà có nhiều lúc mình đang ngủ tự nhiên nó làm cái nó muốn rớt tim ra ngoài đó mọi người, sợ mà đau đầu rồi ê ẩm mình mẩy ê tay, nhưng mà cũng nhẹ nhẹ thôi chứ không phải là nặng lắm đâu. Cái Ngọc sợ Ngọc không dám ngủ nữa, Ngọc vội Ngọc chạy ra ngoài, Ngọc lấy một cái viên sủi ép ra răng, Ngọc uống vô và Ngọc uống nhiều nước vô, thì một hồi á, cái người của Ngọc á nó không có còn đau nhiều nữa, và nó không có còn bị tim đập nhanh nữa. Với lại nó cũng giảm đau đầu luôn. Thì lúc đó Ngọc vô thì Ngọc mới ngủ được tới sáng luôn mọi người, sáng nó Ngọc ngủ tới 9 giờ mấy luôn, tại vì do buổi tối Ngọc đã bồn chồn khó ngủ, Ngọc ngủ không được, Ngọc lo nhiều á, Ngọc ngủ không được. Cho nên là mọi người, Ngọc rút ra một cái kinh nghiệm là mọi người đừng có lo nhiều quá, lo nhiều nó sẽ ảnh hưởng đến tim mạch của mọi người á, thì nó làm cho mình khó ngủ. Cho nên tối các bạn nhớ có nhiều người thì kêu là trước khi chích thì mình không chích rồi thì mình sẽ uống 2 tiếng sau mình sẽ uống liền một cái viên hạ sốt vô, rồi 6 tiếng sau mình uống một viên nữa. Nhưng mà Ngọc thì Ngọc nghĩ Ngọc nghe nói nhiều người nói cái vaccine Moderna này nó không có hành nhiều đâu, cho nên là Ngọc nghĩ là Ngọc sẽ không có uống trước, mà Ngọc sẽ đợi cơ thể Ngọc khi nào mà Ngọc mệt Ngọc thấy mệt thì Ngọc sẽ uống. Thì đó, thì đúng luôn mọi người, thì không cần uống trước đâu, cứ thấy khi nào cơ thể của mình mệt đó thì mình bắt đầu mình uống vô thôi, để cho nó không có bị sốt nặng hơn và không có bị mệt mỏi hơn. Cái Ngọc uống vô thì tới ngày hôm sau là ngủ có nướng luôn mọi người. Thì dậy rồi thì cái chỗ đau thì nó vẫn còn còn đau, thì lúc tắm mình giơ tay lên thì nó hơi cứng hơi khó chút xíu, nhưng mà vẫn không có bị sưng, không có bị gì hết mọi người nha. Thì ngày hôm đó Ngọc vẫn uống sủi C nè, rồi Ngọc vẫn bồi bổ cơ thể, và Ngọc vẫn uống nhiều nước đó. Thì nói chung là ngày thứ 2, ngày thứ 3 Ngọc không có bị gì hết, và ngày thứ tư chắc hôm nay hả? Không, ngày 20 là ngày 1, ngày 21, 22, 23 là ngày 3, ngày 24 là ngày 4. Cái tối hôm qua đó là Ngọc đã tập thể dục lại rồi, Ngọc tập thể dục, Ngọc vận động lại rồi. Tại vì tiếp về là mọi người không có được vận động mạnh, và mọi người cũng không có được uống rượu bia hay là cà phê, những cái chất kích thích đó mọi người, không có được hút thuốc nha. Có những cái bạn hút thuốc thì mình ráng cố gắng những cái này đó, mình đừng có hút thuốc luôn nha, để cho cái vaccine nó phát huy cái tối đa cái công dụng của nó. Tối hôm qua là Ngọc đã tập thể dục rồi, Ngọc tập thể dục và Ngọc cảm thấy rất là khỏe rồi. Ngọc hoàn toàn không có sốt, không có gì mà nó nặng hết. Nên là mọi người chích cái vaccine này thì mình nghĩ là nó sẽ đỡ hành hơn. Còn đối với những cái vaccine mà nó nghe hành nhiều hơn như Astra đó thì mọi người cũng sẽ vẫn phải giống như Ngọc nói hồi nãy giờ đó. Nhưng mà về thì mọi người cứ thấy nó mệt thì mọi người uống cho thôi, chứ Ngọc nghĩ cũng không cần thiết phải uống trước đâu mọi người. Ngọc chưa thử cái vaccine đó, nhưng mà Ngọc nghĩ thì cũng không cần thiết đâu mọi người. Cứ để khi nào cơ thể mình hơi mệt thì mọi người uống vô, mọi người cứ để sẵn cái thuốc đó đi, rồi mọi người uống vô, rồi cố gắng là uống sủi C, rồi uống nước cam nè, rồi ăn uống đầy đủ nè, rồi đừng có vận động mạnh nè, hạn chế những cái chất kích thích đó mọi người, thì sẽ qua được hết. Rồi uống nhiều nước vô, tại vì cái vaccine đó thì nó sẽ dễ gây đông máu, nên mình cố gắng mình uống nhiều nước vô nha. Còn ai mà có bệnh nền thì mọi người phải cân nhắc với lại cái người chích kỹ hơn á, để mà mình có thể mình an tâm hơn. Còn nói về cái vaccine Moderna thì cái vaccine Moderna thì là cái vaccine của Mỹ. Thì bây giờ thì Ngọc sẽ cho mọi người xem một tí xíu, tìm hiểu về vaccine Moderna nha. Thì Moderna đây là một cái vaccine của Hoa Kỳ, và đây là nó sử dụng RNA thông tin dành cho người từ 18 tuổi trở lên, và Ngọc thấy là được sử dụng cho người mang thai luôn, phụ nữ mang thai luôn. Thì hoạt chất trong vaccine là mRNA mã hóa protein gai của virus gây bệnh Covid-19. Đây là một loại protein trên bề mặt virus mà virus còn thể xâm nhập vào các tế bào trong cơ thể nè. Thì bây giờ mình sẽ coi là nó sẽ hoạt động như thế nào nha.
vaccine Moderna phòng Covid-19 hoạt động như thế nào. Thì sau khi tiêm, các hạt vaccine tiếp xúc với tế bào. Đây, cho mọi người xem hình nha, tí nữa Ngọc sẽ để hình ở trên cho mọi người xem nha. Thì sau khi tiêm, các hạt vaccine tiếp xúc với tế bào và hợp chất của chúng để phóng thích mRNA. Các nhà máy của tế bào sẽ đọc trình tự của chúng và tạo ra các protein gai. mRNA không tương tác với DNA của tế bào và sau cùng tế bào sẽ phá hủy mRNA và không để lại dấu vết vĩnh viễn. Khi đó hệ thống miễn dịch sẽ nhận biết đây là protein ngoại lai rồi tạo ra kháng thể từ tế bào B và kích hoạt các tế bào bạch cầu, cụ thể là gọi là tế bào T, để tấn công các loại protein này. Sau này, nếu nhiễm virus SARS-CoV-2, hệ thống miễn dịch sẽ nhận ra và sẵn sàng bảo vệ cơ thể chống lại virus đó. Thì cái dạng này á, thì mọi người xem, nên Ngọc sẽ để hình ở trên nha. Khi mà các bạn tiêm vô á, thì các bạn sẽ được bảo vệ và bây giờ thì trên thế giới thì cái đại dịch nó xảy ra rồi, thì bây giờ chỉ có một cái con đường là vaccine thì mới có thể bảo vệ được mọi người và đưa cái cuộc sống trở lại gần như bình thường. Mọi người nói về bình thường thì cũng rất là khó, mọi người gọi là gần như bình thường. Khi mà các bạn chích vaccine và một cái số lượng trên thế giới chích vaccine rộng rồi á, thì lúc đó nó có một cái sự miễn dịch trong cộng đồng, thì lúc đó thì mình có thể sống và mình làm việc ổn hơn mọi người. Nhưng mà mình cẩn thận hơn thì mình vẫn phải đeo khẩu trang ở những nơi đông người. Cái thời kỳ đó thì mình mong là Việt Nam sẽ sớm làm được, sớm tạo miễn dịch cộng đồng để mà cuộc sống có thể bình thường trở lại, rồi mọi người có thể đi làm trở lại, mọi người có thể kiếm được cái thu nhập để trang trải cuộc sống. Thì nói chung bây giờ bình thường cũng không được rồi, mọi người phải cố gắng, cũng phải còn cẩn thận, đeo khẩu trang, che chắn. Nói chung bây giờ mà cho bỏ giãn cách xã hội là vui rồi mọi người, giãn cách lâu quá rồi mọi người ơi. Qua cái clip này của Ngọc á, thì Ngọc mong muốn các bạn mà chuẩn bị hay là đang tìm hiểu về vaccine đó, các bạn sẽ có được những cái chia sẻ của cái người đã chích rồi á, thì mọi người sẽ yên tâm hơn và mọi người cũng sẽ mạnh dạn để có thể mà khi mà mình được gọi đi chích vaccine đó, thì mình có thể có một cái sự an tâm và một cái sự tự nguyện đó, để mọi người đi chích vaccine. Thì cũng bảo vệ mình và bảo vệ cộng đồng nữa mọi người nha. Cảm ơn các bạn đã xem clip tới đây. Các bạn thấy clip hay, ý nghĩa thì đừng quên cho Ngọc một đăng ký và like cái clip này để Ngọc có động lực làm thêm nhiều clip hay hơn nữa về sau nha. Chào tạm biệt các bạn.